Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 230, sau khi lén đi vào trong thành Gia Lăng Quan, Đường Tam đã bị Bỉ Bỉ Đông phát hiện. Và tại đây, cuộc chiến giữa hai người lại một lần nữa diễn ra. Tuy vậy, không giống như trận đánh kinh khủng lúc trước, lần này hai người đã dùng tinh thần lực cường đại của mình để chiến đấu. Trong trận chiến đó, mặc dù đã đưa được Đường Tam vào trong ảo cảnh, thế nhưng đáng tiếc cho Bỉ Bỉ Đông, sau khi Đường Tam sử dụng tới sát thần lĩnh vực tiến hóa kết hợp cùng tử cực thần quang, anh ấy đã phá được ảo cảnh và đả thương được nàng. Ngay sau đó, nhanh chóng lấy lại tam xoa kích của mình, Đường Tam lập tức rời đi khỏi Gia Lăng Quan. Và rồi tiếp theo, khi đã ra được bên ngoài, Đường Tam cũng nhanh chóng cùng đồng đội của mình trở về doanh trại của đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Tiếp theo, sau khi nghỉ ngơi và hoàn toàn hồi phục, Đường Tam cũng lập tức đi tới sảnh nghị sự tham dự cuộc họp bàn về kế hoạch cho cuộc chiến sắp tới. Và với kiến thức uyên thâm của mình, đại sư đã đưa ra rất nhiều phân tích sâu sắc về thực lực của đại quân Vũ Hồn Đế Quốc. Để rồi sau đó, dựa trên những điểm mạnh của đối phương, đại sư cũng ngay lập tức đưa ra phương án đánh trận tiếp theo. Tuy vậy, có một điểm khó ở trong trận chiến này, đó là phải tìm cách để có thể xuyên thủng hàng phòng ngự của đối phương. Hơn nữa, Vũ Hồn Đế Quốc còn có một đội quân tinh nhuệ vừa tới, đây sẽ là một vấn đề hết sức khó khăn trong trận chiến tiếp theo. Ở bên cạnh, sau khi nghe đại sư phân tích xong, Đường Tam không do dự, ngay lập tức anh ấy đã nhận lấy việc khó khăn đó. Lúc này, Đường Tam vô cùng tự tin, chỉ cần cho anh ấy đủ thời gian, Gia Lăng Quan có thể phá vỡ. Và cũng trong lúc đó, ở tại Đấu La Điện, Thiên Nhật Tuyết đã chính thức bước vào khảo nghiệm thứ 3 ở trong khảo hạch thứ 8 của mình. Lần này, nàng phải đưa ra phán quyết với chính ông đội của mình. Liệu rằng Thiên Đạo Lưu có tội hay không, nàng buộc phải lựa chọn một đáp án và đưa ra phán quyết của mình một cách công bằng nhất. Và đối diện với khảo nghiệm trước mắt, Thiên Nhật Tuyết trở nên vô cùng bối rối, thế nào là thiện và thế nào là ác, chính nàng vẫn không có câu trả lời cho mình. Bởi vậy, nàng không biết làm cách nào để đưa ra phán quyết với Thiên Đạo Lưu. Và cũng vì sự do dự của Thiên Nhật Tuyết, tâm ma trong nàng lại một lần nữa trỗi dậy, nó luôn thúc giục nàng dùng thanh kiếm ẩn chứa hơi thở tà ác để đưa Thiên Đạo Lưu xuống địa ngục. Lúc này, Thiên Nhật Tuyết như chìm trong bóng tối, nàng không có cách nào thoát ra khỏi tâm ma ở sâu bên trong mình. Trở lại với Gia Lăng Quan, Bỉ Bỉ Đông sau khi bị Đường Tam một lần nữa đánh trọng thương, nàng chắc chắn phải nghỉ ngơi rất lâu để hồi phục. Bởi vậy, cho gọi Hồ Liệt Na tới, trận chiến tiếp theo, Bỉ Bỉ Đông đã giao hết toàn quyền cho nàng xử lý. Trận chiến này hết sức quan trọng, Bỉ Bỉ Đông yêu cầu Hồ Liệt Na một chuyện, đó là nhất định phải bảo vệ thành công thành Gia Lăng Quan. Nếu như thất bại, nhất định sẽ là tổn hại rất lớn tới Vũ Hồn Đế Quốc. Và quả nhiên, Hồ Liệt Na đã không làm cho Bỉ Bỉ Đông phải thất vọng. Đáp lại sư phụ mình, nàng khẳng định dù cho có phải đánh đuổi cả mạng sống, nàng cũng nhất định sẽ bảo vệ thành Gia Lăng Quan. Và ngay sau đó, Hồ Liệt Na cũng rời đi. Lần này, nàng mang theo 4 tên hồn đấu la đi tới tường thành Gia Lăng Quan với khí thế hừng hực. Hiển nhiên, nàng vô cùng tự tin bản thân mình có thể chiến thắng được đối thủ, giữ vững thành Gia Lăng Quan. Quay trở lại với Đường Tam, sau khi bản bạc cây sách đánh địch, anh ấy đã ngay lập tức triệu tập người của Đường Môn. Cùng với đó, Đường Tam cũng triệu tập quân đội với sức chiến đấu mạnh mẽ nhất để chuẩn bị cho trận chiến công thành sắp tới. Sau đó, khi đã chuẩn bị kỹ lưỡng, mang theo đội quân hàng chục vạn, người cùng vô số trang bị phá thành, Đường Tam ngồi trên lưng ngựa, trên tay anh ấy cầm hải thần tam xoa kích, đã ngay lập tức tiến thẳng về Gia Lăng Quan. Ở bên cạnh, đồng đội của anh ấy cũng đã sẵn sàng, chỉ cần nhận lệnh, lập tức có thể chiến đấu. Tới cuối cùng, khi đại quân dàn trận ổn định, ngồi trên lưng ngựa ở trung tâm đại quân, Đường Tam cầm tam xoa kích giơ cao, sau đó hô lớn khiến sĩ khí của đại quân tăng lên ngút trời. Trong lòng họ, chiến ý giống như được kích thích, trong miệng cũng liên tục hô vang. Ở phía bên kia, đối diện với đại quân do Đường Tam chỉ huy đang ngày một áp sát, đứng ở trên tường thành, Hồ Liệt Na cùng 5 người bên cạnh, sắc mặt không khỏi cau có. Thế nhưng, theo lời cấp dưới của nàng, quân đoàn thiên sứ, đội quân tinh nhuệ và thiện chiến nhất đã chuẩn bị xong. Không chỉ vậy, những đội quân thuộc những tông môn còn lại cũng đã hoàn toàn hồi phục, sức chiến đấu của họ lúc này cũng là mạnh nhất. Ở vị trí trung tâm, nghe thấy những lời này, Hồ Liệt Na vẫn như thế, không có chút nào chủ quan. Đối diện với Đường Tam, ánh mắt nàng lại càng tràn đầy sát khí. Đến đây thì hết tập 231 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.